mới, một sáng tác ca khúc kêu gọi mọi người cùng đồng lòng ngăn chặn đại dịch qua ca khúc với tựa đề Nghĩa tình người Việt Nam. Xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng thưởng thức qua phần thể hiện của ca sĩ Thu Nga, ca sĩ Tuấn Phương, ca sĩ Hữu Minh và ca sĩ nhí Hồng Minh cùng với nhóm múa đến từ Cung Thiếu Nhi thành phố Đà Nẵng. Xin mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Yêu biết mấy những tấm lòng trong tình người những lúc gian nan, yêu biết mấy những nghĩa tình chia sẻ trong những ngày gian khó. Vì cuộc sống luôn tươi đẹp, ta cần hãy yêu thương nhau, mang hạnh phúc đến cho mọi nhà. Người Việt Nam nghĩa tình trước sau, hãy chia sẻ tình thương, tình người Việt lan tỏa khắp nơi. Hãy giúp nhau khi hoạn nạn, cùng vượt qua những ngày gian khó. Ta kết tình yêu thương bên nhau, để cho tình người mãi mãi bên nhau, cùng niềm vui lan tỏa khắp nơi. Yêu biết mấy những tấm lòng trong tình người những lúc gian nan, yêu biết mấy những nghĩa tình chia sẻ trong những ngày gian khó. Vì cuộc sống luôn tươi đẹp, ta cần hãy yêu thương nhau, mang hạnh phúc đến cho mọi nhà. Người Việt Nam nghĩa tình trước sau, hãy chia sẻ tình thương, tình người Việt lan tỏa khắp nơi. Hoàn nạn cùng vượt qua những ngày gian khó. Ta kết tình yêu thương bên nhau, để cho tình người mãi mãi bên nhau, cùng niềm vui lan tỏa khắp Yêu biết mấy những tấm lòng trong tình người những lúc gian nan, yêu biết mấy những nghĩa tình chia sẻ trong những ngày gian khó. Vì cuộc sống luôn tươi đẹp, ta cần hãy yêu thương nhau, mang hạnh phúc đến cho mọi nhà. Người Việt Nam nghĩa tình trước sau, hãy chia sẻ tình thương, tình người Việt lan tỏa khắp nơi. Hãy giúp nhau khi hoạn nạn, cùng vượt qua những ngày gian khó. Ta kết tình yêu thương bên nhau, để cho tình người mãi mãi bên nhau, cùng niềm vui lan tỏa khắp nơi. Hãy chia sẻ tình thương, tình người Việt lan tỏa khắp nơi. Hãy giúp nhau khi hoạn nạn, cùng vượt qua những ngày gian khó. Ta kết tình yêu thương bên nhau, để cho tình người mãi mãi bên nhau, cùng niềm vui lan tỏa khắp nơi. Ta kết tình yêu thương bên nhau, để cho tình người mãi mãi bên nhau.